Xin kính chào cô chú các anh chị và các bạn đến với kênh Lưu Vũ TV. Thì trước mắt cô chú các anh chị, đây là những chiếc ghe bầu chuẩn bị đi vào cống nha cô chú các anh chị. Nguy hiểm nha. Cửa cống thì bây giờ là bắt đầu mở rồi cô chú các anh chị. Có mà anh trai thì gọi là tính đứng lên thành cống để đi qua bên kia nha. Nhưng mà tình huống nó rất là nguy hiểm cô chú các anh chị. Đây là những chiếc ghe bầu đầu tiên đi qua cống nha. Mến chúc các bác tài qua cống được thuận lợi cho mình nha.